Mình đang ở Bà Chúa Kho ở Hà Nội. Ở đây là Bà Chúa Kho là của thời nhà Trần, được nhà vua phong làm quốc trưởng, quốc khố, công chúa, vì có công trông coi lương thực quốc khố trong thời chống quân Nguyên Mông. Thì mình cũng xin giải thích là có hai Bà Chúa Kho. Một Bà Chúa Kho ở Bắc Ninh là Bà Chúa Kho thời nhà Lý, trong kho lương ở Phú Kho ở Bắc Ninh. Rất nhiều người đến đây và tranh luận về điều này. Thực ra thì rất khó để giải thích cho mọi người hiểu về hai Bà Chúa Kho là khác nhau. Tuy nhiên thì dựa vào những tư liệu lịch sử và thần phả để lại thì chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng rằng hai Bà Chúa Kho đều là những vị tướng thần của hai thời kỳ. Ở đây thì không có chuyện khách thập phương lễ đầu năm vay cuối năm trả. Đình thì cũng đốt cấm vàng mã và đốt hương tràn lan. Nạn buôn thần bán thánh không có đất sống ở đình này nên việc viết sớ cũng hoàn toàn là không có. Đình Bà Chúa Kho ở Hà Nội thì từ xưa đã nổi tiếng là linh thiêng. Tuy nhiên thì cách hành lễ mỗi nơi mỗi khác. Làm được vậy thì có lẽ cũng là do cách quản lý và ý thức của người đi lễ. Đình Bà Chúa Kho ở Hà Nội chỉ là nơi người dân đến cầu lộc, cầu an, trú tịnh, không có chuyện vay trả bao giờ cả. Ngoài hậu cung còn nguyên vẹn hai con nghe đá án ngữ trước cửa vào hậu cung, là linh vật xưa của đình còn sót lại. Ngoài ra một số chân cột đình giảng võ cũng tồn tại được. Nằm ẩn mình thầm lặng với một con ngõ nhỏ đường Lê La Thành, đình Bà Chúa Kho như tách biệt hẳn với những ồn ào chống nô hộ. Bà Lý Thị Châu, người làng Võ Trại trong kinh thành Thăng Long, ngày nay là phường Giảng Võ. Cha bà là ông Lý Quýnh lấy vợ làng Võ Trại sinh ra Lý Thị Châu. Ông Lý Quýnh lúc bấy giờ làm chức điện hậu binh lương, chuyên giữ kho lương quân lính đời nhà Trần. Bà Lý Thị Châu được học hành chu tất tại trường Bích Câu xưa nên văn võ toàn tài. Năm 22 tuổi, bà lấy một viên quan thái bảo họ Trần làm chức đốc bộ ở Châu Hoan, tức là Nghệ An và Hà Tĩnh ngày nay. Năm 1285, một đạo quân Nguyên hùng mạnh do Toa Đô chỉ huy đánh vào nước ta từ phía Chiêm, thành hòng thâu tóm Châu Hoan. Chồng bà không ngăn được sức giặc mạnh, đành rút quân về giữ vùng Diễn Châu ở Nghệ An, củng cố lại lực lượng. Trong tình thế nước sôi lửa bỏng, phận nữ nhi như bà Lý Thị Châu cũng không thể rủ màn che trong phòng mà tự nguyện chỉ huy quân sĩ bảo vệ kho lương, lo liệu hậu cần để chồng yên tâm đánh giặc. Cuối tháng 5 năm 1285, nhà Trần đánh đuổi giặc Nguyên khỏi bờ cõi. Vợ chồng bà được triệu về kinh thành chồng thì giữ chức vụ cai quản quân Kinh Đô, vợ coi sóc kho phủ Phụng Thiên. Cuối năm 1287, quân Nguyên lại chia thành 3 đạo đánh Đại Việt. Chồng bà Lý Thị Châu được lệnh ngăn giặc phía sông Hồng. Thế giặc mạnh, ông nhận nhiệm vụ tử chiến chặn hậu để vua quan rút lui an toàn. Thái bảo họ Trần hy sinh lẫm liệt trong trận đánh này. Tin chồng tử trận, kinh thành sắp thất thủ nhưng bà Lý Thị Châu vẫn bình tĩnh lệnh quân sĩ chuyển toàn bộ lương thực của cải đem đi cất giấu, rồi lấy một chiếc khăn hồng thắt cổ tự vẫn,